Chào mừng các bạn quay lại kênh của Điện Thoại Số nha. Nay mình làm clip thay cái chân sạc của con M51 nha các bạn. Cái này sạc nó báo độ ẩm, mình cắm sạc các bạn coi nha. Sạc nó báo sạc nhưng mà chút nữa nó sẽ báo nhiệt độ cao, độ ẩm nha các bạn. Đó, các bạn thấy không? Nó báo nhiệt độ này là nó không cho sạc nha các bạn. Bây giờ mình tiến hành mình tháo cái nắp lưng ra, mình thay chân sạc nữa các bạn. Này mình thay chân sạc thì mình phải gỡ cái nắp lưng này ra trước nha, giống như mấy cây A50, A20 rồi nhưng mà Samsung đa số nó tháo nắp lưng trước. Nắp lưng này keo nó không nhẹ nha các bạn, xịt 530 cho rồi mình kéo đi thôi, nó không nhẹ rồi. Nắp lưng này keo nhẹ. Đó, xịt nước kéo đi là đi rồi, keo nó nhẹ. Máy này chắc có đi kiểm tra đâu rồi nha bạn, nó thiếu ốc này. Giờ mình tiến hành mình mở ốc để mình lấy cái cụm này ra nha bạn, cụm vỏ nó, cụm sườn nó này. Gỡ cái sườn này ra nè, nó đi theo cái sườn này, mình thắt cái sườn này ra, nó có ngàm nhé mà. Cái này là cụm sạc của nó. Trước khi tháo mình cắt ly cái chân pin ra nhé bạn. Và cái này là cáp nối bo
Mặt sạc, tai nghe với lại màn hình rồi đi lên mấy cái main chính của nó này. Nối lại đây. Rồi, này là socket màn hình nha các bạn. Đây là socket màn hình. Cái cụm này thấy là có đi thay chân sạc rồi nha các bạn. Để mình test cụm khác là thử nó còn báo nhiệt độ nữa không nha. Các bạn, giờ mình tháo cụm sạc để mình test cái cụm sạc bên mình coi nó còn báo nhiệt độ nữa không nha các bạn. Cái này cụm sạc cũ này, giờ thay cụm sạc mới mình nha. Cái cụm rin nha các bạn, cụm rin mới nè. Giờ mình lắp vô mình cắm sạc mình test thử nó còn báo nhiệt độ như ban đầu nữa không nha. Rồi giờ mình cắm thử nha. Rồi các bạn, nó đã hiện phần trăm pin rồi nè. Nãy mình cắm sạc mình để là nó sẽ báo cái chấm than màu đỏ, nhưng mà là nó báo độ ẩm nhiệt độ. Giờ nó báo lên phần trăm pin nè. Giờ mình mở nguồn lên mình test nha, test coi nó có sạc nhanh không. Rồi ok nè bạn, nó báo sạc nhanh này bạn. Còn 2 giờ 3 phút nữa là đầy này. Đó nha bạn, báo sạc nhanh này. Mình đổi qua mặt này thử nha, coi thử nó có sạc nhanh hai mặt không. Rồi hai mặt đều báo sạc nhanh hết nha bạn. Rồi mình để hồi nó coi thử nó có lên pin không nha.
rồi mình đã làm cái quá trình thay cái cụm sạc của Samsung M51 nha bạn. Bên mình có sửa chữa tất cả các dòng smartphone nó bán linh kiện mang về cho các bạn nữa nha. Bạn có sửa chữa gì cứ liên hệ bên mình nha. Cảm ơn bạn đã coi clip.